Wow. Woohoo. My God. Ooh. What is car? Wow. Ooh. Wow. Wow. God. Wow. Wow. Cái là đây. Đấy. Okay. Tiếp. Mấy lá này. Mấy lá lọc ngọt. Liền ra rồi. Lá lọc ngọt này. Wow. Ủa lắm rồi. Wow. Hàng bấy. Bên này. Đây bài làm sao? Làm được. Ồ, làm sao này. Rồi. Buồn. Đây. Là đây. Wow. Đâu. No. Mà đấy, ngồi thì bởi buồn kéo. Cái đồ bánh ôi nè em đây wow. Yahoo! Đây là lên cần đây wow. Wow. Anh điên. Ủa này. Đâm lên cái quần này. Hơi chạm vào rồi á.